Dự án khơi thông sông Cổ Cò có tổng chiều dài 28 km, đoạn qua tỉnh Quảng Nam có chiều dài 19,7 km, đoạn qua thành phố Đà Nẵng có chiều dài 8,3 km. Trên tuyến sông quy hoạch 15 cầu, phía Đà Nẵng đầu tư 3 cầu, phía Quảng Nam đầu tư 12 cầu. Đến nay, đoạn qua thành phố Đà Nẵng đã đầu tư nạo vét sông và xây dựng 3 cầu. Đoạn qua tỉnh Quảng Nam từ km 0 đến km 19,500 được chia làm 2 đoạn với tổng vốn đầu tư khoảng 1.230 tỷ đồng. Mới đây, Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông tỉnh Quảng Nam đã phát lệnh nạo vét sông Cổ Cò với chiều dài hơn 14 km từ thành phố Hội An đến phường Điện Dương, thị xã Điện Bàn.